Xin chúc mừng đội tuyển Tây Ban Nha đã vô địch Euro 2024. Đội tuyển Tây Ban Nha đã đánh bại đội tuyển Anh với tỷ số 2-1. Với chiến thắng này quá xứng đáng cho Tây Ban Nha. Lối chơi mạch lạc tấn công rất đẹp mắt. Đội tuyển Anh thì nhìn lết vào được trận này là quá may mắn rồi.